Liệu 30 là 60 20 thôi. Sao cho kính vào được nhỉ? Quay 3 chiều đi trận đấu mà mỗi người đứng 1 chiều, không ghép lại. 3 người đứng cùng một góc quay à? Đứng 3 góc. Từ này đến đây này, như thế là các bạn ghép mỗi người.
Ôi. Và như anh chị và bạn đã thấy thì đây là cách quy trình và cách vận hành và cái cách hoạt động của cái máy uốn vòm CNC. Thì kỹ thuật của chúng tôi đang tiến hành đó là uốn test máy trực tiếp trên cái sản phẩm đơn sinh pha. Máy sẽ tự động chạy. Mọi cái vấn đề lập trình thì chúng ta sẽ lập trình trên cái bảng điều khiển như anh chị và các bạn đã thấy kia. Máy sẽ uốn được các cái tóc và các cái kiểu mẫu mã theo cái nhu cầu mà cái thị trường hoặc là cái của anh chị và bạn cần. Hình chữ C này, hình chữ O hoặc là hình chữ U. Hiện tại bây giờ thì máy đang vận hành theo cái hình chữ U.
lâu rồi mà quay gì nữa.